Hi, chào mừng các bạn đã đến với YouTube channel của Zenity Shop. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu với các bạn dòng máy chủ Dell EMC PowerEdge R650XS, là cái dòng máy chủ 1U rất là nhỏ gọn và được thiết kế cho những cái khối lượng công việc ứng dụng rất là phức tạp, như là các cái ứng dụng ảo hóa này, cloud public hoặc là private này, thương mại điện tử này, cơ sở dữ liệu mở rộng hoặc là các cái ứng dụng điện toán hiệu suất cao. Máy chủ R650XS thì hiện tại sẽ có 4 phiên bản khác nhau. Đầu tiên thì là phiên bản 8 ổ cứng 2,5 inch như nhà mình đang có ở đây. Thứ hai thì sẽ là phiên bản 10 ổ cứng 2,5 inch. Thứ ba là phiên bản 4 ổ cứng 3,5 inch. Và cuối cùng là phiên bản không có backend ổ cứng. Ok, còn bây giờ thì mình sẽ cho các bạn xem ở bên trong hộp thiết bị thì sẽ có những phụ kiện gì nhá. Đây là bên trong hộp của thiết bị này, thì các bạn sẽ thấy là đây sẽ là một cái bộ quản lý dây cáp này. Đây thì là các cái thanh RedKit này. Đó. Tiếp theo ở đây thì chúng ta sẽ có hai cái dây nguồn C13, C14 này. Đây là cái ổ DVD USB. Tiếp theo thì sẽ có cái mặt nạ benzen của thiết bị này. Đó. Và có một cái bộ hướng dẫn sử dụng ở đây nữa. Đây này. Ok. Giờ thì chúng ta sẽ xem đến thiết kế của thiết bị nhá. Đó thì đây là thiết kế mặt trước của server này. Thì các bạn sẽ thấy ở đây thì sẽ là hệ thống các cái đèn LED trạng thái của thiết bị. Và phía bên này các cái slot ổ cứng thì sẽ có 8 slot ở đây, được đánh số từ 0 đến 7. Và chúng ta có thể chọn hai cái loại backend khác nhau là chuẩn SAT SATA hoặc là chuẩn NVMe, tùy thuộc vào cái ổ cứng mà các bạn dùng thuộc cái chuẩn nào, và chúng ta sẽ lựa chọn cái backend này cho nó phù hợp nhá. Phiên bản mà Zenity Shop đang có ở đây thì nó là chuẩn SAT SATA, và đi kèm với thiết bị thì đã có sẵn một cái ổ SAT HDD 1,2T ở đây, 2,5 inch. Và ổ này thì là dạng hot swap cho nên là chúng ta hoàn toàn có thể tháo lắp ra rất là dễ dàng nhá. Đây. Đó. Đó, tương tự thì ở phía bên này sẽ còn 7 cái slot nữa. Chúng ta có thể chọn các cái ổ cứng HDD hoặc là SSD chuẩn SAT SATA cắm ở đây là được. Với phiên bản 8 ổ 2,5 inch này thì sẽ hỗ trợ các cái ổ cứng SSD SAT với dung lượng tối đa lên đến 7,68 TB. Như vậy thì 8 slot này thì total dung lượng RAW sẽ lên tới khoảng 61,44 TB, rất là lớn, cho nên là có thể đáp ứng xử lý nhiều công việc quan trọng. Còn dung lượng thực tế sử dụng thì nó sẽ phụ thuộc vào cái phần loại RAID mà các bạn sử dụng nữa. Các cái loại ổ cứng dùng được thì các bạn có thể xem ở trong cái danh sách mà mình sẽ để trên màn hình này nhá. Ngoài ra thì với dòng R650XS này cũng hỗ trợ mở rộng các cái ổ cứng ở phía mặt sau này nữa, qua các cái rear byte lên tới 15,26 TB. Tuy nhiên thì rear byte này sẽ chỉ có thể lắp thêm trên các cái phiên bản 10 ổ 2,5 inch thôi. Còn với phiên bản 8 ổ 2,5 inch như server của Zenity Shop ở đây thì sẽ không hỗ trợ. Phía bên này thì sẽ có một cái cổng VGA này để chúng ta có thể là kết nối vào màn hình chẳng hạn. Dòng R650XS thì sẽ không hỗ trợ GPU cho nên là các bạn sẽ không lắp thêm được. Và phía này thì sẽ có gắn một cái service tag này, chúng ta có thể kéo ra kéo vào như thế này để xem các cái thông tin về thiết bị, như là thông tin về tài khoản ID Rack để mà các bạn có thể truy cập vào quản trị server. Và phía này thì sẽ có cái nút bật tắt nguồn này. Phía dưới này thì sẽ là một cái cổng USB để mà có thể cắm thêm các cái bộ DVD USB vào, ở trong hộp phụ kiện đã có rồi. Và dưới cùng thì sẽ là một cái cổng mini USB phục vụ việc quản trị. Ok, thì các bạn sẽ thấy đây là mặt sau của server này. Và mặc định thì sẽ có hai cái cổng RJ45 1GB này được gắn ở trên main rồi. Và bên cạnh thì sẽ là cổng ID Rack dùng cho việc quản trị, có ghi chữ ID Rack ở đây. Các cái tính năng quản trị cổng ID Rack này thì nó sẽ phụ thuộc vào cái dạng license mà chúng ta mua nữa. Như cái bản mà mình đang có ở đây thì nó sẽ là license ID Rack Enterprise 15G full tính năng. Đây cũng là cái bản mà được nhiều người sử dụng nhất. Ngoài ra thì còn có các cái bản license Basic, Express và Express for Blade thì sẽ bị hạn chế một số tính năng. Các cái tính năng rất là nhiều cho nên là mình sẽ để link ở dưới mô tả video cho bạn nào cần thì có thể tham khảo nhé. Và ở trong đó thì có hai cái tính năng rất là quan trọng là Virtual Media và Virtual Console. Virtual Media thì nó sẽ giúp cài trực tiếp OS trên giao diện ID Rack mà không cần USB hay là đĩa. Còn Virtual Console thì sẽ giúp truy cập trực tiếp vào server, hệ điều hành, BIOS
làm tất cả mọi thứ từ xa, chỉ cần server có điện và đang chạy ổn định là được. Và đây thì sẽ là hai cái tính năng mà nó rất hữu ích cho người quản trị server. Tiếp theo ở bên cạnh cổng ID Rack thì sẽ có hai cái cổng USB này. Và cái cổng mà ký hiệu SF thì sẽ là cổng USB 3.0, còn bên trên nó là cổng USB 2.0 các bạn nhé. Tiếp theo ở bên cạnh thì sẽ là một cái slot card Network OCP 3.0 này. Và như phiên bản này thì nó là cái card Broadcom 5720 tích hợp 4 cổng 1GB này. Ngoài ra thì chúng ta có thể sử dụng các cái loại card khác của Broadcom, Intel, Qilogic, Mellanox, Solarflare với tùy chọn cổng 1GB, 10GB hoặc là 25GB. Các bạn có thể tùy chọn dựa theo nhu cầu thực tế của mình nhé. Tiếp theo ở đây thì cũng có một cái cổng VGA nữa này. Và ở ngoài cùng này thì chúng ta sẽ có hai cái nguồn 800W này. Và nguồn này thì chúng ta cũng có thể hot swap, tháo lắp nóng rất là dễ dàng nhá. Ngoài nguồn 800W thì thiết bị cũng hỗ trợ các cái tùy chọn nguồn là 600W, 700W hoặc là 1100W, 1400W, 1800W. Và có thể dùng nguồn AC hoặc là DC đều được các bạn nhé. Ok, bây giờ thì chúng ta sẽ xem cái thiết kế ở bên trong máy nhé. Mở cái nắp ra thì các bạn sẽ thấy là ở bên dưới cái nắp này đã in các cái hướng dẫn cài đặt lắp đặt khi mà mua server về này. Đó, và chúng ta có thể tiến hành làm theo. Nếu mà không làm được thì các bạn mua của Zencity Shop thì cứ inbox cho bên mình hỗ trợ nhé. Đó, và mở nắp ra thì các bạn sẽ thấy là đây là một cái miếng nhựa này để mà phân luồng airflow cho server. Đây ở đây thì sẽ là một cái card RAID H755 này, nó có chức năng quản lý ổ cứng. Đây, card RAID H755 đây, dùng để chúng ta quản lý ổ cứng. Và card này thì nó hỗ trợ các cái RAID level 0, 1, 5, 6, 10, 50, 60 cao nhất và phổ biến nhất rồi. Ngoài ra thì chúng ta cũng có các cái option là card RAID PEC H745 và PEC H355 nữa. Server thì sẽ hỗ trợ hai cái socket ở đây và tối đa chúng ta có thể dùng được hai CPU. Phiên bản này thì sẽ sử dụng CPU Xeon Silver 4310 với 12 core, 24 luồng. Công suất tiêu thụ là 120W. Ngoài ra thì còn nhiều các cái tùy chọn CPU khác nhau như là ở trong bảng này, hỗ trợ tối đa lên tới 32 core và 64 luồng. Đấy, ở bên này thì sẽ còn một cái slot CPU trống nữa này. Và các bạn sẽ thấy là ở đây có 16 cái khe RAM này, chia đều cho hai cái CPU. Các cái loại RAM dùng được thì là 8GB này, 16GB này, 32GB và 64GB với tốc độ bớt tối đa là 3200. Với phiên bản này thì sẽ có sẵn một cái RAM 16GB đi kèm rồi, đang cắm ở đây này. Ở phía trên này thì các bạn sẽ thấy là có sẵn 5 cái fan đi kèm rồi này. Đó. Và ngoài ra thì sẽ còn trống hai cái slot fan ở đây nữa. Đó, thì khi mà chúng ta sử dụng thêm cái CPU thứ hai ở đây thì chúng ta sẽ cần lắp full quạt vào trong này để nó đảm bảo được cái vấn đề làm mát cho thiết bị hoạt động ổn định. Và với cấu hình bay thì máy đã có sẵn Razer 1 ở đây với một cái khe PCIe X16. Các bạn có thể gắn thêm cái card VGA single slot hoặc là card mạng đảm bảo nhu cầu nâng cấp cho những cái bạn mà có nhu cầu. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể bổ sung thêm cái Razer 2 cho server ở đây. Đó, cung cấp thêm hai cái khe PCIe X16 low profile giúp gia tăng cái khả năng nâng cấp cho máy chủ. Và các bạn lưu ý là khi mà chúng ta nâng cấp CPU 2 thì hệ thống sẽ yêu cầu các bạn phải bổ sung thêm cái Razer 2 vào đây nhé. Nếu không thì hệ thống sẽ xuất hiện cảnh báo. Và trong trường hợp mà không cần đến Razer 2 thì các bạn có thể tắt cái cảnh báo này ở trong BIOS. Và ngoài ra thì máy cũng có hỗ trợ nâng cấp cái module Razer Postcard ở đây cho khả năng gắn thêm hai cái SSD M2. Và người dùng có thể tận dụng thêm các cái SSD M2 để mà nâng cao cái tốc độ truy cập cũng như là gia tăng cái khả năng mở rộng hệ thống. Ok, như vậy là mình vừa giới thiệu nhanh cho bạn những cái đặc điểm cơ bản nhất về dòng Dell R650XS. Và đây là một cái dòng máy chủ 1U cực kỳ là phù hợp với rất là nhiều doanh nghiệp khác nhau với cái khả năng nâng cấp linh hoạt này cũng như là cái khả năng mở rộng của nó. Và hiện tại thì hàng đã có sẵn tại kho Zencity Shop rồi. Các bạn mà có nhu cầu cần tư vấn thì cứ liên hệ với Zencity Shop nhé. Và nếu thấy video này hữu ích thì đừng quên ủng hộ mình một like, share cũng như là subscribe nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.